Đầu năm 40 sau công nguyên, một sự kiện làm chấn động cả triều Hán đã tồn tại hơn 200 năm. Từ đó, làm thay đổi hoàn toàn mối quan hệ giữa người Việt phương Nam và các triều đại phương Bắc. Một tiếng trống hào hùng đầu tiên ở trời Nam đã vang lên, đánh thức một tôn nghiêm dân tộc đang ngủ yên, mở đầu cho truyền thống chiến đấu, tự lực tự cường của người Việt. Từ Mê Linh, trái tim yêu nước, niềm tự hào dân tộc và lòng căm thù quân giặc đã lan tỏa và nhanh chóng quét sạch ách độ hộ của nhà Hán ở Giao Chỉ, Cửu Chân, Nhật Nam, giành kiểm soát hơn 60 thành. Kẻ thù phải cắt tóc, cạo râu, lẩn trốn cầu thoát thân. Việt Sử kể lại xin chào các bạn. Hôm nay chúng ta sẽ cùng nhau đến với video mới, giai thoại về khởi nghĩa Hai Bà Trưng. Năm 111 trước công nguyên, trời Nam đổi sắc. Đế chế nhà Hán phương Bắc đã thôn tính Nam Việt, đặt Giao Chỉ, Cửu Chân, Nhật Nam vào vòng cai trị. Lệnh thuế, sổ đinh, hình luật theo sau từng đoàn quan phủ đến cai quản. Trên cánh đồng lúa nước, nơi tiếng trống đồng và những lễ thờ tổ tiên vẫn đang ngân, người Lạc Việt bỗng phải mặc lên chiếc áo đô hộ nặng nề, chật chội. Sự khác biệt về phong tục và phép tắc cọ sát từng ngày như đá mài gươm, mỏng dần kiên nhẫn. Ngọn lửa chưa bùng, nhưng củi khô đã chất đầy trên khắp bờ bãi sông Hồng. Sang đầu công nguyên, Đông Hán dưới thời Quang Vũ Đế siết quản phương Nam. Chợ búa vẫn họp, ghe xuôi vẫn đầy, nhưng bóng quan nhà cai trị ngày một dày, lời đe hình phạt ngày một nặng. Lệnh vua chạm phải lệ làng, vết nứt chạy khắp từ đình làng đến bến nước. Những lạc tướng đương thời như trôi mình giữa hai dòng nước, hợp tác để sinh tồn hay chiến đấu để giữ hồn làng. Bầu trời như tích mây dồn nén chờ tiếng sấm đầu mùa. Giữa trung du mát rượi, Mê Linh lặng mà không yên. Ở đó sinh Trưng Trác, con gái một lạc tướng huyện Mê Linh, em là Trưng Nhị. Từ nhỏ, Trác đã cứng rắn, ánh mắt như lưỡi gươm mài sáng, lời nói dứt khoát. Người trong vùng nói, cô gái ấy có khí phách của chủ làng, đứng thẳng lưng giữa gió bấc. Đường đời chưa trải, nhưng cái chí đã định. Trác lớn lên giữa tiếng khèn, tiếng trống, giữa câu chuyện về những mùa nước nổi và những bờ xóm kiêu hãnh. Trưng Nhị là ngọn gió xanh của Mê Linh. Người ta kể rằng bà cưỡi ngựa như bay, bắn cung như sao vụt, thân pháp nhanh đến nỗi áo tràm chưa kịp phất. Nếu Trưng Trác là lửa, Nhị là gió, hai chị em nhập lại thành cơn bão. Nhị cười giòn mà quyết đoán, lanh trí mà nặng nghĩa. Trong mắt dân quanh vùng, họ là song kiếm hợp bích, một bên cứng cáp, một bên linh hoạt, hễ vung lên là găm đúng chỗ hiểm của kẻ thù. Ở Chu Diên, Thi Sách là lạc tướng, nổi danh cương trực. Tiếng ông như sấm lưng trời, dáng ông như cột buồm trước gió. Ông kết duyên với Trưng Trác, phu thê mà cũng là tri kỷ, đồng chí hướng. Hai vùng Mê Linh, Chu Diên nối gân với nhau như hai bờ sông bằng chiếc cầu ý chí. Người làng bảo, rồng gặp phượng. Thi Sách vốn không khuất phục cường quyền. Ông ưa lẽ công bình, ghét kẻ ức hiếp, vì thế càng dễ đụng sừng với quan nhà Hán. Trên cao là Tô Định, thái thú quận Giao Chỉ. Sách Hán chép rằng ông cứng tay, còn dân Giao Chỉ thì nhớ ông là kẻ hà khắc. Tiếng roi của Nha Lại và tiếng khóc của Phu Phen nghe đến lịm lòng. Tô Định trị bằng luật, dàn bằng uy như đóng đinh vào mỗi nếp nhà Lạc Việt. Hắn đi qua, bụi phủ bờ tre, hắn ở lại oáng chất thành mây. Từ đây, trái tim người bản địa đập nhanh hơn mỗi khi nghe tin quan phủ về các huyện. Người ta kể rằng Tô Định tìm trăm mưu ngàn kế, hòng bẻ gãy thế lực Chu Diên, Thi Sách vẫn cứng như sắt nung. Nhiều cuộc đối mặt như lưỡi dao quẹt lửa. Khi Thi Sách bị Tô Định hại chết, dòng máu chuyến choáng trên đất Chu Diên, thì tiếng kêu của dân và tiếng thở dài của người nghĩa sĩ hóa thành hiệu lệnh. Nỗi đau riêng chạm tới nỗi hờn chung. Từ đó, một người phụ nữ sẽ đứng thẳng dậy, tay không còn là tay giữ bếp mà là tay cầm gươm. Tin xấu gom lại thành quyết tâm. Mê Linh như cái nôi đung đưa một cơn bão. Trên bến hát nước cuộn,
cỏ bờ rum, những chiếc thuyền nhỏ nép dưới bóng tre. Từ lòng người và từ lòng sông, một tiếng gọi bật ra, sắc như chuông đồng. Khói lửa đã tìm được đường lên trời. Bởi có lúc muốn thở, người ta phải phá cửa. Muốn sống, người ta phải cầm vũ khí. Mùa xuân năm 40, bên cửa sông Hát, Trưng Chắc và Trưng Nhị dựng cờ. Chống trận nện dày, sông gió trả lời bằng những làn sóng bạc. Nông dân vác mác, thợ trài vác sào, các lạc tướng dắt quân về hội. Ngọn cờ ấy không chỉ là mảnh vải nhuộm thắm, mà là hơi thở chung của những con người đã phải cúi đầu quá lâu. Từ khúc sông này, câu chuyện lật trang. Người ta kể rằng nơi bến sông, lời thề vang lên như tiếng đá lăn dốc, rửa sạch nước thù, dựng lại nghiệp xưa. Không cần văn từ hoa mỹ, chỉ cần khí lạnh đi qua sống lưng. Những bàn tay đưa cao, những ánh mắt chắc như chốt cửa. Lời thề nào cũng đòi được trả bằng máu và thời gian. Nhưng trong khoảnh khắc ấy, không ai toan tính gì hơn ngoài một chữ: đứng dậy. Nghĩa quân dâng như nước lũ, thành ấp rơi từng cụm, ngọn đèn quan phủ tắt vội. Sách Việt nhắc đến 65 thành quy hàng hoặc bị hạ, như từng ngón tay của đế chế bỗng lỏng ra. Đường công vụ đứt đoạn, kho lương bị chiếm, sổ thuế bị xé. Tô Định vỡ vía, y cởi áo, cắt tóc, cạo râu, trà trộn vào toán tàn binh mà tháo chạy về phía biển. Uy thế Hán ở Giao Chỉ sụp như bờ đất sau mưa. Bến sông chật thuyền, bãi bồi chật người. Cờ nghĩa kéo dài từ đồng bằng lên trung du, từ đầm lầy tới núi thấp. Tiếng tù và gọi nhau vút qua những hàng tre, đáp lại là tiếng trống nổi ở làng bên. Người già chỉ vào chân trời mà nói: trời đổi gió. Lũ trẻ chạy theo đoàn quân, nắm áo mẹ hỏi: bao giờ xong giặc? Mùa ấy, bông lúa còn xanh, nhưng niềm tin thì đã chín vàng. Từ khí thế đó, Trưng Chắc được tôn làm vương. Người gọi là Trưng Vương. Mê Linh trở thành kinh đô, nơi cờ bay cao nhất, nơi mệnh lệnh tỏa đi. Sau hơn một thế kỷ Bắc thuộc, người Việt có lại chính quyền của mình. Vua không ngồi trong bức tường đá phương Bắc, vua là người đàn bà đứng trên bậc tre, nhìn ra cánh đồng. Hào quang không cần dát vàng, chỉ cần lòng người. Trong đoàn quân dập cờ xuất hiện những anh thư khiến cả phương Bắc phải nghiêng mắt. Lê Chân từ Hải Tần tiến về, bàn tay từng mở đất khai ấp nay siết chặt chuôi gươm. Nước mặn gió nồm đã rèn cho bà đôi vai chắc như bến cảng. Đến đâu, bà cũng dựng được căn cứ, gom được quân, đổi bãi lầy thành đồn lũy. Thánh Thiên từ miền Kinh Bắc trấn giữ một dải núi sông. Tương truyền rằng bà cầm binh, lúc công lúc thủ, biến hóa không lường. Khiên quân Mã Viện nhiều phen khốn đốn. Có giai thoại kể rằng Mã Viện phải dâng biểu xin viện binh, than: Nam bang có nữ tướng Thánh Thiên, dụng binh như thần. Dẫu gió có thổi bớt biển văn, cái danh Thánh Thiên vẫn treo cao như một lá bùa trấn ải. Bát Nàn tướng quân thì được nhớ như ngọn sét giữa đồng. Người ta kể rằng bà từng cưỡi voi phá trận, tiếng giống của voi vang như trống sấm, làm quân giặc mất vía. Có đồn rằng giữa khói lửa, bà sinh con rồi buộc vải lên người, lại xông pha. Chuyện thực hư thế nào, người nghe vẫn lạnh gáy. Khởi nghĩa hai bà thành bản hùng ca của những người đàn bà biết cầm vũ khí. Trong 2 năm, Trưng Vương kiểm soát Giao Chỉ, Cửu Trân, Nhật Nam, hầu hết Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ ngày nay. Đó là một cương vực nòng cốt chạy dọc sông Hồng xuống các dải biển mặn, nối ruộng bậc thang với bãi triều. Nhiều nơi tại phương Bắc như Hợp Phố, Thương Ngô, Uất Lâm, Nam Hải cũng hưởng ứng, dòng người lĩnh Nam ngả theo ngọn cờ. Một chiếc tiểu triều đình độc lập đứng lên, không phải trong sách mộng, mà giữa đồng đất thật. So với thời Hùng Vương, khi các bộ lạc còn rời rạc như sao trên trời, Trưng Vương đã ôm trọn châu thổ và vươn xuống Bắc Trung Bộ. Nếu nhìn về các triều Lý Trần ở tương lai, tầm đất của Trưng Vương còn hẹp, nhưng trong cảnh đầu công nguyên, vậy là kỳ tích.
bản đồ trong lòng người Việt bỗng có viên vàng tự chủ của chính mình. Trên chiếu lệnh, người ta nghe chuyện giảm sưu thuế, khuyến nông, lập chợ, dựng đồn. Không có kinh thành đá, có đình tre và lũy đất, không có quan bào gấm, có áo tràm và thắt lưng thừng. Điều quan trọng là dân yên, lúa mọc, kho lương đầy, quân có cơm. Chính quyền non trẻ đứng được không phải nhờ phép màu mà nhờ một chữ người. Người cày, người trải, người lính, người tướng. Về quân sự, nghĩa binh là xương sống. Họ dùng cung nỏ, lao mác, mộc khiên, ranh lạch nước, bến xỉnh, đường rừng. Tượng binh là mũi nhọn, voi chiến xông tới, một cú thúc có thể đạp đổ cổng gỗ, làm đối phương rối đội hình. Mỗi khi voi cất vòi giống, cả làng cả ấp nín thở. Trên sông, thuyền gỗ chạy như con cá lóc bèm mũi lao vào, nỏ kéo một loạt như mưa rào. Đầu năm Tân Sửu, năm 41, nhà Hán thấy Trưng Trắc xưng vương, dấy quân đánh lấy các thành ấp, nên hạ lệnh cho các quận Trường Sa, Hợp Phố và Giao Châu sắp sẵn xe thuyền, sửa sang cầu đường, thông các núi khe, chứa thóc lương, rồi phong cho Mã Viện làm phục ba tướng quân. Phù Lạc hầu Lưu Long làm phó tướng, chỉ huy đạo quân lớn khoảng 2 vạn người. Chia làm 2 cánh thủy, bộ chuẩn bị tiến sang đàn áp. Mã Viện là người xuất thân hào môn, đất Phúc Phong, Trung Quốc. Ông vốn nổi tiếng là danh tướng Đông Hán, dày dạn chiến trường, từng trấn áp nhiều vùng biên viễn. Thân hình cao lớn, cứng cáp, mang dáng dấp phong trần của người cả đời chinh chiến. Lúc này, Mã Viện tuổi đã ngoài 60, nhưng vẫn gươm chưa chịu gác, chỉ huy hàng vạn quân. Người Trưng Binh kể, quân Hán hội ở Hợp Phố, men theo ven biển, đánh dấu Lãng Bạc, Cấm Khê, đi từng chặng để lại trại, dựng cọc, cắm cờ tiêu. Ngày nào cũng có người đếm lương, người nấu nồi to như miệng chùm. Từ Mê Linh, cờ Trưng Vương bay trước gió nồm mà nặng như áo giáp. Mũi thép đã thấy và mọi thứ im lặng trước cơn bão. Năm 42, Mã Viện lĩnh mệnh. Đội quân thủy, bộ ồ ạt kéo xuống Nam, như 2 gọng kiềm, khép chặt vây lấy Giao Chỉ. Khí hậu nhiệt đới quật mạnh, sốt rét, kiết lỵ, nước độc vắc sức lính Hán. Nhiều người chỉ kịp nhìn một đám mây lạ là đã nằm xuống. Nhưng hàng ngũ vẫn tiến đều, kỷ luật giữ chân họ như dây xích sắt. Cánh quân bộ tiến vào vùng Đông Bắc, Mã Viện tiến theo đường ven biển, san núi làm đường hơn 1000 dặm, đến Lãng Bạc đánh nhau với Hai Bà. Quân lĩnh Nam bấy giờ còn non trẻ, khá ô hợp nên dần tan rã, lớp tự ly khai, lớp đầu hàng quân Hán. Hai Bà thấy thế giặc mạnh lắm, dự không chống nổi, bèn lui quân về giữ Cấm Khê. Năm Quý Mão, năm 43, Hai Bà Trưng quyết chiến với quân nhà Hán ở Cấm Khê, nay thuộc huyện Thạch Thất, Hà Nội. Nhưng trước thế giặc quá mạnh, Hai Bà đã không trụ nổi. Sau cùng, quyết định nhảy xuống sông Hát tự vẫn để bảo toàn khí tiết. Cái tên Trưng Trắc, Trưng Nhị chìm xuống mà vụt sáng lên. Sau khi chặt ngọn, Mã Viện quét gốc. Người kể rằng trống đồng bị thu gom, nung đúc thành vật tiến cống. Đồng trụ dựng lên như một lời răn. Cửa sông có xích, bến nước có lính, đường thượng đạo có phu. Bụi dày phương Bắc phủ một lớp tro mỏng lên những dấu chân nghĩa sĩ. Bộ máy đô hộ trở lại, siết chặt hơn trước. Các lạc hầu, lạc tướng không còn quyền lực nữa, mà thay thế vào đó là hệ thống quang lại nhà Hán, trực tiếp cai trị đến cấp huyện. Trên các lũy đất, cỏ đã mọc. Trong các kho lương, chuột đã rút. Nhưng có thứ không rút. Cái tên Hai Bà, cái ý nghĩ rằng người Việt có thể tự đứng lên. Giữa bề mặt an tĩnh của một vùng đất bị cai trị, lòng người vẫn như sông ngầm, chảy về phía ngày mai. Khởi nghĩa Hai Bà Trưng thất bại về binh nhưng thắng lớn về khí. Lần đầu sau hơn một thế kỷ, người Việt dựng chính quyền của mình, cầm cờ của mình, xưng danh trên đất của mình, dám đối diện thẳng với một đế quốc hùng cường. Từ Mê Linh tiếng
có thể vang dà, có thể đứng dậy, có thể tập hợp, có thể cai quản. Nếu không có cái có thể ấy, sẽ khó có những bước chân sau này. Tên Trưng Trác, Trưng Nhị trở thành biểu tượng của người phụ nữ cầm quân. Câu nói giặc đến nhà, đàn bà cũng đánh không phải là lời khen trong quán rượu, đó là một lời thề sống. Hai người đàn bà ấy đã nhấc cả một dải đất lên khỏi cơn mộng dài để người đời sau biết sức chịu đựng và sức phản kháng có thể nằm trong cùng một trái tim. Từ thời Lý, Trần, Lê, các triều đình sắc phong hai bà, đền thờ mọc ở Hát Môn, Đồng Nhân và nhiều nơi khác. Người đi hội, người châm hương, người kể chuyện, người sửa mái. Những mái đình ấy không chỉ che mưa nắng, chúng che chở cho ký ức. Ký ức ấy đi vào sử sách, chảy trong lễ hội, đọng trong tên làng. Ý nghĩa lớn nhất của cuộc khởi nghĩa này là gieo mầm tinh thần tự chủ. Từ hạt giống mê linh sẽ mọc lên những thân cây khác. Lý Bí dựng nước Vạn Xuân, Ngô Quyền phá Nam Hán, Lê Hoàn đuổi Tống, Trần Hưng Đạo bẻ gãy võ ngựa Nguyên. Mỗi lần người Việt đứng lên, người ta lại nghe tiếng nước hát ở đâu đó, vỗ nhịp vào vách thuyền, nhắc rằng đã có hai người phụ nữ mở đầu cho một truyền thống hào hùng. Cảm ơn các bạn đã lắng nghe hết câu chuyện của chúng mình. Nếu bạn thấy video này hay, xin nhấn like, share và subscribe để Việt Sư Kể Lại có thêm động lực mang đến nhiều câu chuyện thú vị hơn. Xin chào và hẹn gặp lại!